phụ nữ bình thường không nên phản bội hôn nhân của mình, trừ một số trường hợp nhất định. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi video trên kênh Tâm sự Radio. Kính thưa quý vị thân mến, người ta nói đàn ông lừa dối rất nhiều, nhưng trong xã hội ngày nay, phụ nữ cũng lừa dối rất nhiều. Không có cách nào duy nhất để đánh giá đúng hay sai trong bất cứ điều gì, đặc biệt là tình cảm, nhưng phụ nữ bình thường không khuyến khích sự phản bội. Không phải đàn ông nào cũng làm được, tại sao không gợi ý rằng, trước hết, thị trường nên bao dung hơn và chấp nhận sự phản bội của nam giới. Chúng tôi đã tiếp nhận rất nhiều trường hợp lớn nhỏ, đàn ông sau khi phản bội có thể quay về với gia đình. Hầu hết phụ nữ dù vì tài chính hay vì con cái đều khó chấp nhận mà vẫn cố chấp. Dù trong lòng rất bất đắc dĩ, nhưng cuối cùng đa số họ cũng tha thứ và thậm chí còn hy vọng đối tác sẽ đối xử tốt với mình lần nữa. Tất nhiên, cũng có không ít phụ nữ kiên quyết từ bỏ cuộc hôn nhân như vậy. Những vụ án liên quan đến sự phản bội của phụ nữ về cơ bản đều kết thúc bằng việc đàn ông ly hôn. Cho dù người đàn ông này trước đây có yêu bạn đến nhường nào, nắm tay bạn trong tay, không để bạn làm việc nhà và đối xử với bạn như một nữ thần, anh ấy vẫn có thể dứt khoát rời đi sau khi biết bạn đang có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác. Với họ, kinh tế không thể là yếu tố để họ ở lại. Họ không thể chấp nhận điều này. Cho dù một hai người thỉnh thoảng tha thứ vì con cái thì cuộc hôn nhân vẫn có nhiều lỗ hổng, khó hàn gắn hơn nhiều so với khi một người đàn ông quay lại. Sau khi người đàn ông trở về, anh ta vẫn không làm gì cả, chỉ làm công việc của mình và người phụ nữ đến tìm cách khắc phục. Hoàn toàn ngược lại, sau khi một người phụ nữ trở về sau sự phản bội, nếu bạn chăm sóc con cái và làm việc, hoặc thậm chí đối xử khiêm tốn với anh ấy có thể không đánh giá cao điều đó. Trong toàn bộ quá trình này, bạn phải chịu đựng sự đau khổ gấp đôi về thể chất và tinh thần. Thành thật mà nói, một người phụ nữ có thể phản bội cuộc hôn nhân của mình hiếm khi có khí chất để sửa chữa nó. Vậy đàn ông có thể phản bội, còn phụ nữ thì không? Nếu phải nói ra lời này, vậy chỉ có một tình huống, đó chính là ngươi có thể gánh chịu hậu quả. Nếu bạn nghĩ rằng sau này bạn có thể chấp nhận được, cho dù đó là việc ly hôn hay sự thờ ơ của anh ấy đối với bạn sau khi về nước, thì bạn có thể mạo hiểm. Suy cho cùng, chính bạn là người lựa chọn và bạn là người phải gánh chịu hậu quả của sự lựa chọn này. Vì vậy, nếu bạn muốn phản bội, dù là vì một người đàn ông đối xử tệ với bạn, bạn cho rằng mình đúng và muốn được an ủi, hay bạn cho rằng anh ấy yêu mình và sẽ bao dung khi tôi mắc lỗi, đừng quá ngây thơ. Khi đưa ra lựa chọn này, hãy chuẩn bị tinh thần gánh chịu hậu quả. Nếu không, đừng làm điều đó một cách dễ dàng. Hầu hết mọi người đều đánh giá quá cao khả năng chịu đựng của chính mình, và họ cũng đánh giá quá cao khả năng chịu đựng của một người đàn ông. Bọn họ đều coi như đương nhiên đối phương sẽ không phát hiện, sẽ không tha thứ. Trên thực tế, khi chuyện xảy ra, bị đối phương phát hiện, không còn chỗ để thủ đoạn, hắn chỉ có thể hối hận. Không có hai mặt cho mọi thứ, chỉ cần nghĩ về những gì bạn có thể đủ khả năng và dũng cảm đối mặt với nó. Nếu thật sự cảm thấy hôn nhân của mình không hạnh phúc thì tốt nhất nên giao tiếp cho tốt. Nếu thực sự không thể thay đổi được thì có thể ly hôn. Suy cho cùng, một cuộc hôn nhân không hạnh phúc cũng rất đau khổ, nhưng đừng vì tình cảm mà làm tổn thương nhiều người, trong đó có chính bạn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn lần sau.